Trong video ngày hôm nay, mình sẽ nói về 7 thứ mà các bạn làm sáng tạo nội dung trên YouTube thường hay mắc phải mà có thể khiến cho kênh các bạn bị cấm vĩnh viễn. Mắc phải một trong những sai lầm này dù là vô tình hay các bạn không biết thì đều có thể gây hại đến kênh chúng ta. Tất cả những gì chúng ta đầu tư vào kênh YouTube như là thời gian, tiền bạc, công sức đều sẽ đổ sông đổ bể. Vì vậy, hãy cùng mình khám phá nha. Sai lầm số 1, đi sub chéo. Đây có thể là một trong những cái sai lầm kinh điển của những anh em mới bắt đầu làm YouTube. Khi mà chúng ta mới bắt đầu làm YouTube ai cũng muốn có nhiều lượt xem nhất có thể, nhiều lượt đăng ký nhất có thể và trong thời gian ngắn nhất có thể, nhưng mà YouTube nó không vận hành theo cái đó các bạn. Ví dụ bây giờ chúng ta đi vô một cái kênh nào đó, chúng ta vô bỏ cái comment, chúng ta mọi người hãy vô coi video của mình đi, đăng ký kênh của mình đi. Và khi các bạn làm cái chuyện mà nhấn cái chữ đăng ký như vậy rất nhiều lần thì YouTube sẽ xem cái hành động đó là một cái bình luận spam và có thể gắn cho cái kênh mọi người là cái giống như là một cái shadow ban bị cái hạn chế hiển thị, dẫn đến là cái kênh của mình sẽ mất dần hẳn đề xuất luôn. Cho dù mình có đi sub chéo thành công với những cái kênh khác thì một cái hậu quả nữa xảy ra là video của mình sẽ làm một chủ đề nhất định, đúng không? Video của cái người được sub chéo và sub chéo cho chúng ta cũng sẽ làm một chủ đề nhất định. Hai chủ đề này đôi khi nó không liên quan gì với nhau và mọi người sub chéo lo cho nhau rồi không ai coi video của ai hết, dẫn đến là giờ mình có lượt đăng ký đó nhưng mà khi mình đăng video mới lên không ai xem hết. Thì đó là một cái điều rất rất không tốt khi mà thực toán YouTube họ đánh giá cái video của mình hoặc là đánh giá toàn thể kênh của mình luôn. Cái kênh của mình nó chẳng mang lại giá trị gì hết, cho nên là từ đó cái kênh của mình sẽ bị hạn chế hiển thị, hạn chế đề xuất và nó rơi vào cái vòng là lẫn quẩn hoài. Tại sao làm hoài không lên, đăng video hoài không lên, cũng đi tương tác tùm lum hết nhưng mà không lên. Thì ở đây mình sẽ khuyên các bạn muốn đi tương tác chéo, bình luận chéo thì các bạn hãy xem video thật, học thật và hãy bình luận những thứ thật giá trị và độc đáo. Ví dụ mình xem một cái video trên YouTube nói về cách làm thế nào để edit nhanh hơn với CapCut chẳng hạn, thì mình sẽ vô mình coi, mình học cái cách người ta làm, sau đó mình sẽ bình luận là cảm ơn anh đã chia sẻ cái bước này và em có thắc mắc là ở cái bước số 1 này làm thế nào để em có thể sử dụng công cụ này một cách nhanh hơn, tại em không tìm thấy công cụ này trên cái phần mềm CapCut chẳng hạn. Đó, khi mình tương tác mình hỏi vậy và có nhiều người, có thể là chủ kênh, có thể là những cái người khác họ vô họ chia sẻ lại, thì lúc đó cái hành động đó sẽ được tính là hợp lệ, cái hành động bình luận đó sẽ được tính là hợp lệ, chứ không phải là mọi người ơi kênh này em mới làm, mọi người hãy đăng ký kênh giúp em đi, thì mọi người cứ đi spam, đi spam, copy paste, spam comment vậy thì dần dần lâu ngày cái kênh của mình nó bị gắn là bot và hạn chế hiển thị, hạn chế đề xuất. Cho nên mọi người hãy tránh cái sai lầm này đầu tiên giúp mình nha. Sai lầm số 2, quá nhiều hashtag trong một video. Thì mình sẽ nói đầu tiên về quy định YouTube YouTube có quy định rằng chúng ta chỉ được đặt tối đa là 60 hashtag trong một video và hashtag phải viết liền chứ không có viết cách. Dấu thăng viết liền, ví dụ dấu thăng YouTube, dấu thăng hướng dẫn, dấu thăng chia sẻ chẳng hạn, hoặc dấu thăng cách làm YouTube, dấu thăng cách chia sẻ, cách up video YouTube cực nét cực căng chẳng hạn vậy. YouTube quy định là 60 hashtag thì mình không khuyên các bạn là nên đặt 59 hashtag hoặc 58 hashtag. Cái điều đó nó sẽ không tốt, rất không tốt cho kênh chúng ta. Tại vì các bạn hiểu rất nhiều hashtag nhưng mà cái hashtag nó không tối ưu thì nó cũng không mang lại kết quả. Thì mình sẽ nói một xíu về thực toán YouTube ở trong cái phần này Thì các bạn phải hiểu đối với những người làm sáng tạo nội dung mới, khi mà chúng ta đăng tải một cái video, một cái bài post, một cái video short lên trên nền tảng YouTube không thể nào biết được cái video đó hay dở, mà nó phải đưa cái video đó đến một cái lượng người dùng ngẫu nhiên và nó sẽ dựa trên những cái hành vi của người dùng đó để mà đánh giá rằng video đó hay dở. Có nghĩa là nó đề xuất đến những video những 50 người ngẫu nhiên đi, thì trong 50 người đó có 30 người click vào và xem đâu đó khoảng 3-4 phút trên 10 phút và họ có like, họ có comment thì ok, YouTube đánh giá đây là video được rồi, tiếp tục đẩy đến lượng người dùng tiếp theo 100 người chẳng hạn. Thì khi 100 người đó nó trả ra tỷ lệ cũng tương tự hoặc cao hơn thì YouTube sẽ bắt đầu dựa trên những hành vi đó và tiếp tục đẩy video chúng ta và đề xuất chúng ta đến nhiều người hơn. Đó là cách mà thực toán YouTube hoạt động, chứ thực toán YouTube không thể nào biết được cái video chúng ta hay dở nha. Cho nên nếu mà chúng ta đặt quá nhiều hashtag, vô tình từ cái giai đoạn đầu tiên YouTube nó đã cancel luôn cái video của chúng ta, nó không có đề xuất, nó không có đẩy đến cho ai hết, thì dẫn đến là video chúng ta đã bị shadow ban, đã bị hạn chế hiển thị kể từ khi nó mới tải lên rồi, chứ chưa được đến là cái bước đề xuất cho người xem người ta coi nữa. Đấy, cho nên cái đề xuất của mình ở đây là mọi người hãy nên đặt tối đa khoảng 5 hoặc 6 hashtag và hãy cố gắng tối ưu cho cái video của mình và liên quan tới chủ đề của kênh luôn Ví dụ là kênh mình làm về YouTube thì ít ra trong cái hashtag đó phải có cái gì đó liên quan tới YouTube, hoặc bạn làm về xe máy thì trong đó nó phải có gì liên quan tới xe máy. Ở trong đây bạn có thể giới thiệu về bộ phận này bộ phận kia nhưng mà phải có từ khóa về xe máy, hoặc bạn làm mỹ phẩm, bạn làm về công nghệ, bạn làm điện thoại, bạn làm máy ảnh cũng như vậy. Nó phải có từ khóa liên quan tới video và có từ khóa liên quan tới kênh, thì lúc đó hashtag chúng ta nó mới có hiệu quả và nó phát huy tối đa công dụng của nó là cung cấp thông tin để mà YouTube đẩy cái video chúng ta đến đúng đối tượng người xem Ok.
Sai lầm số 3, sử dụng nội dung của người khác mà không xin phép. Đây là cũng là một trong những cái sai lầm rất là kinh điển á. Khi chúng ta bắt đầu làm YouTube á, thì thường anh em sẽ có một cái công thức chung mà anh em sẽ được share rất là nhiều trên những cái diễn đàn hội nhóm, có nghĩa là mình tìm những cái video đã viral, đã có nhiều lượt xem, nhiều lượt view, những cái kênh đã có nhiều lượt đăng ký, chúng ta sẽ lấy ý tưởng nó về rồi mình biến tấu xào nấu lại, rồi mình thành cái ý tưởng của mình, rồi mình đăng lên kênh của mình. Ok, thì đó là cái cách làm chung, nhưng mà từng cái bước cụ thể mình phải tuân thủ rất là nghiêm ngặt về cái vấn đề mà bản quyền và nội dung của kênh mà mình lấy ý tưởng á, chứ mình không thể nào mình bê nguyên cái đoạn đó mình cắt ghép lại là mình đưa lên thành cái của mình, thì cái đó rất là nguy hiểm á. Cái đó thì sau này nó sẽ ảnh hưởng đến không phải cái video đâu mà cái kênh của mình luôn. Và YouTube á, có những cái kênh đó người ta đăng ký luôn cái content ID, và khi mình copy như vậy á, YouTube bây giờ thuật toán nó xịn lắm mọi người, nó quét ra được hết á, thì nó dính cái content ID và nó sẽ coi cái này là một cái hành động re-up, và cái kênh chúng ta lại bị một cái đánh giá không tốt đến từ thuật toán, và từ từ nó dần nó hạn chế. Cho nên cái giải pháp ở đây, khi mà chúng ta muốn tìm kiếm hoặc làm một cái video, một cái ý tưởng nào đó có sẵn trên YouTube á, thì chúng ta nên áp dụng cái style của mình vô trong đó để cái video đó trở nên độc nhất. Cái phong cách của mình á, phong cách vô, ví dụ là người ta nói chậm mình nói hơi nhanh, người ta sử dụng màu đỏ mình dùng màu vàng, người ta sử dụng màu xanh mình dùng màu trắng chẳng hạn vậy, để thay đổi cái bố cục, bối cảnh và cái cách hành văn, thì từ đó nó thành cái video độc nhất của mình. Rồi tiếp theo trong phần này là khi chúng ta sử dụng những cái tài nguyên free, tài nguyên miễn phí có trên Google hoặc bất cứ những cái nền tảng mạng xã hội như khác là Facebook, TikTok này kia, thì chúng ta hay có là hành động là cứ tải về COE hoặc là copy về đưa vô dán vô rồi cũng không quan tâm gì hết. Nhưng mà những cái gì trên mạng đó, nó đều là những cái chất xám của những người ta tạo ra, thì người ta vẫn có bản quyền. Nếu được thì mình nên ghi một cái nguồn vô, cái ảnh này tôi lấy ở cái trang này của tác giả này, thì khi người ta có xem được cái video, người ta cũng cảm thấy được một phần nó respect. Có thể người ta không cần phải tiền bản quyền này kia của các bạn đâu, nhưng mà người ta sẽ cần cái sự respect, tự tôn trọng cái quyền tác giả ở đây ha. Cho nên chúng ta khi mà làm nội dung mình cũng rất là kỹ, mà mình lựa chọn những cái gì á mà nó miễn phí mà người ta cho phép sử dụng để mục đích thương mại, for commercial use, tiếng Anh nó gọi là for commercial use, hoặc là cho phép, tiếng Việt là cho phép cho các bạn sử dụng trong nội dung kiếm tiền, nội dung làm thương mại chẳng hạn vậy. Những cái đó chúng ta phải rất là cẩn thận, nếu không nha, mà YouTube quét được, hoặc là cái người kia người ta gửi cảnh cáo bản quyền lên, là như cái kênh mình, một là bị YouTube cấm luôn, còn hai là bị ăn gậy, dần cũng bị cấm luôn. Cho nên cái điều này mọi người phải hết sức lưu tâm và giữ trong đầu, không nên đăng cấp ý tưởng hoặc là lấy ý tưởng người ta một cách hoàn toàn ha. Nhớ biến tấu xào nấu thành của mình nha. Ok. Sai lầm số 4, công khai email của kênh YouTube trên phần mô tả. Thì đây là cũng là một cái sai lầm rất kinh điển mà nhiều người mắc phải, thậm chí những người đã làm nội dung có kinh nghiệm và nổi tiếng trên cái YouTube, hoặc là có một lượng subscriber nhất định, người ta vẫn dính phải cái lỗi này. Thì khi mà chúng ta công khai cái video, cái email của chúng ta lên trên cái mô tả, hoặc trong phần cái mô tả của kênh hoặc mô tả video, thì vô tình cái này sẽ cung cấp cho những cái người mà có cái ý đồ không tốt. Tất nhiên trên YouTube không phải ai cũng như vậy, có người ta rất là tốt, người ta gửi mail feedback, để gửi mail phản hồi để mình có thể làm những nội dung tốt hơn, hoặc là ủng hộ mình ly cà phê chẳng hạn. Nhưng mà có những người ta sẽ xem đó là một cái lỗ hổng để lợi dụng và trục lợi. Mọi người sẽ tưởng tượng là họ dùng cái email đó để mà họ gửi chúng ta những cái thư spam, thư rác, những cái đường link độc hại, mà khi chúng ta click vô thì nó vô tình nó bay luôn cái kênh luôn ha. Mình sẽ nói rõ trong cái phần thứ 3 của cái phần bảo mật thông tin này. Còn khi mà chúng ta đã để cái email công khai vậy, thì những cái người có mục đích xấu, người ta sẽ lợi dụng cái email đó để người ta có thể tổng hợp thông tin, người ta buôn bán cho ai đó cần thiết. Ví dụ họ cần một cái kho email từ đâu đó, họ bán đi, thì chúng ta sẽ nhận thư spam, thư rác, rất là mệt, rất là nhức đầu. Cái thứ hai đó là khi mà họ biết được cái email của kênh YouTube chúng ta, họ có thể có những cái ý đồ xấu là chiếm quyền sở hữu kênh bằng một cái cách nào đó. Họ tìm công thức, nói chung là mình không nên công khai những cái thông tin nhạy cảm, bảo mật ha. Thì ở đây mình đề xuất của mình là các bạn hãy tạo một email riêng biệt dành cho công việc. Ví dụ các bạn muốn nhận quảng cáo thì các bạn hãy tạo một cái email riêng, thì liên hệ quảng cáo hoặc là contact forward thì bạn để email của bạn vô, và cái email đó không nên trùng với cái email mà các bạn sử dụng để tạo kênh YouTube ha. Thì điều đó nó sẽ bảo đảm cái kênh YouTube chúng ta luôn ở trạng thái an toàn. Cho nên là cái này quan trọng nha, mọi người phải lưu ý, thì nó liên quan tới cái bảo mật này, thông tin này kia. Còn nếu không là chúng ta sẽ dễ bị bay kênh, mất kênh như chơi luôn. Ok ha. Sai lầm số 5, kênh YouTube của bạn kết nối với quá nhiều ứng dụng bên thứ ba. Thì nhiều anh em thường hay có thói quen là giống như mình luôn, mình cũng hay có thói quen giống vậy. Mình sử dụng tài khoản Google mà của cái kênh YouTube mình đăng nhập vô trang này trang kia, hoặc là đăng nhập nhanh bằng tài khoản Google. Nhưng mà đôi khi các bạn không biết
trong cái ứng dụng đó nó có yêu cầu chúng ta cung cấp những thông tin về mật khẩu này kia hay không. Thì chính những cái ứng dụng đó chính là một cái nguồn mà nó rất là tiềm năng cho những cái tên mà hacker, hoặc những cái tên mà nó chuyên gia, nó thu thập thông tin của người dùng á, để mà nó bán trục lợi lấy tiền, hoặc là nó sẽ lấy cái kênh bạn để thực hiện những mục đích khác, ví dụ livestream hoặc là chiếm kênh của bạn luôn đó. Thì cái này rất là nguy hiểm nha, các bạn phải lưu ý. Chỉ khi nào các bạn đủ tin tưởng cái app đó, ví dụ là những cái ứng dụng mà hay xài như CapCut hoặc là những cái này kia thì may ra còn ok. Còn những cái ứng dụng mà tăng view nè, tăng sub nè, hoặc là tăng tương tác, là like, share gì đó, đăng nhập lên, có những cái app như vậy trên Google Play hoặc là trên App Store luôn, và nó kêu gọi người ta sử dụng tài khoản YouTube để đăng nhập vô, liên kết tài khoản YouTube vô để tăng view, tăng sub, tăng like, thì rất dễ bay kênh nha các bạn. Mình khuyên các bạn rất dễ bay kênh, rất dễ mất kênh luôn. Cho nên á, để mà kiểm tra cái này, các bạn hãy vô trong cái trang web là google.com account, và sau đó các bạn vào trong cái tab security, bảo mật, và các bạn check là cái ứng dụng bên thứ ba, với cái ứng dụng bên thứ ba và đang có quyền truy cập, và sau đó các bạn hãy tắt đi những cái ứng dụng mà không có quyền truy cập giúp mình ha. Thì đây là một cái bước để mà đảm bảo cho cái kênh của bạn được an toàn và không bị tin tặc cũng như là những cái người có ý đồ xấu người ta chiếm hữu cái kênh. Ok nhé. Sai lầm số 6, nhấp vào những cái đường link lạ trong những cái email mời gọi quảng cáo và hợp tác. Thì cái này cũng là một sai lầm của những anh em mới làm YouTube, mới bắt đầu có nội dung hoặc mới bắt đầu có nguồn quảng cáo, hoặc là thậm chí những anh em mà làm lâu năm luôn, đôi khi ẩu á, là dính cái cây này thường xuyên luôn. Thì khi mà chúng ta làm YouTube mà kênh chúng ta phát triển đến một mức độ nhất định, hoặc là người ta thấy mình mới đăng một video thôi mà người ta thấy nội dung của mình hay ho, người ta sẽ gửi quảng cáo cho mình. Có nha các bạn, chứ không ai không có. Nhưng mà cái đó thì ít, nhưng mà cái lừa đảo chiếm đoạt kênh thì nhiều. Thì những cái người mà mình phải xin phép gọi là nó ha, những cái người mà nó có cái đồ không tốt á, nó sẽ gửi cho chúng ta một cái email và nó mang cái tính chất là hai anh chị em bên A, bên B, bên C, em muốn mời gọi anh chị hợp tác, nhờ anh chị điền trong cái form này để giúp em thu thập thông tin, sau đó em sẽ liên hệ để mình hẹn gặp và chốt lịch này kia các kiểu. Thì nếu mà mọi người cứ đọc sơ qua mà nó cũng có cái chữ là form viết này kia mà lít vô một cái là dễ dính chưởng lắm nha. Tại vì cái form đó nó sẽ điều hướng chúng ta về một cái trang giả mạo, và nó sẽ yêu cầu chúng ta đăng nhập, cung cấp thông tin mật khẩu hoặc là những thông tin nhạy cảm như là căn cước công dân, số điện thoại này kia, và nó sẽ lấy cắp thông tin của mình, nó phục vụ cho những mục đích xấu như lừa đảo hoặc là bán thông tin chẳng hạn. Thì mọi người phải cực kỳ lưu ý, mình phải kiểm tra xem là cái thương hiệu mà mình mời mình hợp tác á, nó có thật hay không. Đầu tiên là phải có thật hay không, và thứ hai, khi nó có thật rồi và cái độ uy tín như thế nào, nó có website hay không, nó có trang chủ hay không, rồi mình lên mình coi nó locate, nó tọa lạc ở đâu, rồi giám đốc là ai chẳng hạn vậy, có kinh doanh Việt Nam hay không, mã số thuế bao nhiêu, ví dụ vậy. Mình check những thông tin rất cơ bản đó để mình đảm bảo trước khi mình click vào cái link là mình đã biết về cái người mình chuẩn bị hợp tác là ai rồi, thì mình sẽ chặn được một bước ha. Cái thứ hai là mình phải kiểm tra cái chính tả, cú pháp, rồi cấu trúc của email đó. Tại vì có những cái đứa mà lừa đảo á, nó sẽ dùng ChatGPT hoặc AI nó viết, thì đôi khi nó sai chính tả, hoặc là cái cấu trúc nó dị kỳ, hoặc là cái font chữ nó nhảy tầm bậy tầm bạ hết. Thì đối với một cái email mà mời quảng cáo hợp tác á, mà kinh doanh này kia, các bạn thấy người ta rất là chỉnh chu, chứ không ai mà để một cái con bot hoặc là con AI nó viết một cái email ra rất là nhìn nó lượm thượm mà sai chính tả lum la hết ha. Cho nên cái đó cũng là một cái chú ý để mình check. Rồi ngữ pháp này kia ha. Và cái cuối cùng là các bạn hãy xem cái link đó cái thật sự cái link đó nó có là cái gì lạ trong cái link đó không. Ví dụ là nó có những cái ký tự rất là đặc biệt, giống như thay vì chữ dấu xẹt nó để bằng chữ L, hoặc là nó chữ mình nhớ là chữ U với chữ N, nó hay để ngược nhau đó. Thì các bạn xem có những cái ký tự đặc biệt không, nó giống như một cái nháy, nó nháy tên là một cái thương hiệu nào đó, xem cái đường link nó có dấu hiệu nào lạ không. Nếu lạ là mình bỏ luôn nha, thà mình bỏ đi cái cơ hội đó còn hơn là mình bị bay luôn cái kênh. Các bạn chọn cái nào thì đó là quyền quyết định của bạn, ok nha. Nhưng mà nhớ kiểm tra kỹ tất cả những thông tin trước khi click vào cái link. Sai lầm cuối cùng, đặt quá nhiều tag trên cái tiêu đề video của các bạn. Thì lúc nãy quay lại cái mục số 2 mình vừa chia sẻ lúc nãy ha, thì chúng ta đặt cái nãy là hashtag trong cái phần mô tả. Còn ở đây khi mà mình thấy có một số bạn á, thậm chí là bản thân mình ngày xưa luôn, khi mà làm video á, thường hay đặt cái tag á, ở trên cái title, trên cái tiêu đề. Cái điều đó là chỉ áp dụng cho ngày xưa thôi các bạn, bây giờ là cái đó xài không được đó nha. Hoặc là khi mà bạn làm short á, mình thấy là lúc trước nhiều người còn là hashtag short, hashtag rồi viral, hashtag rồi short video chẳng hạn, bla bla bla, nhưng mà bây giờ người ta cũng bỏ cái đó. Và mình khuyên các bạn là đừng nên sử dụng cái đó, tại vì là bây giờ YouTube nó sẽ ưu tiên sử dụng hashtag ở trong phần mô tả hơn là sử dụng cái tag trên cái phần tiêu đề. Thì cái này là phân biệt giữa video tag và hashtag ha. Cho nên
ở cái lúc nãy các bạn cũng thấy là nó sẽ giới hạn cái số lượng tác ở trong cái nó không nói rõ là là nó sẽ giới hạn cái số lượng tác ở 60, nhưng mà mình khuyên các bạn cũng đừng có sử dụng hết cái 60 đó, và hãy sử dụng tối ưu, cố gắng tối ưu cái tác của mình 5, 6 hoặc tối đa dưới 10 thôi. Nếu mà nhiều quá thì YouTube sẽ consider, sẽ xem xét đó giống như là một cái gì đó nó spam, và video của bạn sẽ bị xóa hoặc là shadow ban, bị hạn chế hiển thị. Cho nên lưu ý cái điều này rất là nhỏ thôi, nhưng mà nó sẽ giúp cho kênh của bạn tránh khỏi được những cái nguy cơ tiềm tàng giống như là bị hạn chế hiển thị hoặc là bị xóa hoàn toàn. Ok nhé. Rồi thì đó là toàn bộ những thông tin, những kiến thức mà mình muốn chia sẻ trong video 7 sai lầm mà các bạn thường hay mắc phải khi mà làm nội dung trên YouTube. Và nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng quên để lại một like, một share, cũng như subscribe channel chúng mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.